một quả đạn pháo rơi nhầm cách biên giới chưa đầy 300 mét. Và ngay khoảnh khắc đó, cả vùng Tây Nam hiểu rằng họ không còn đứng ngoài cuộc chơi của những kẻ đang kéo quân vì một món nợ không bao giờ trong sạch. Video hôm nay sẽ đưa bạn đến một vùng đất mà chỉ cần nghe tiếng đất rung cũng đủ biết có chuyện lớn sắp xảy ra, nơi Trung Quốc dùng cái cớ siết nợ để đưa cả một cụm cơ giới tràn xuống sát Việt Nam, nơi từng cột khói, từng radar xoay và từng bước của bộ đội ta đều mang theo sự tỉnh táo tuyệt đối. Nếu bạn thích những câu chuyện quân sự được dựng lại rõ ràng, căng thẳng và chân thật như đang đứng ngay giữa chiến trường, hãy để lại một lượt thích và đăng ký kênh. Nhờ sự ủng hộ của bạn mà tôi tiếp tục kể những kịch bản nóng hơn bản tin thời sự mỗi ngày. Giờ thì hãy cùng tôi bước vào nơi sự thật, bắt đầu lộ mặt sau lớp bụi pháo đầu tiên. 14 giờ 52 phút, chiều ngày 18 tháng 3 năm 2025. Bầu trời Tây Nam nhuộm màu vàng nhạt của nắng chiều, những vệt mây mỏng trôi ngang qua đường biên. Không ai ngờ rằng khoảnh khắc đẹp ấy lại là ranh giới mở đầu cho một ngày đầy biến động. Từ phía bên kia kênh biên giới Campuchia, một tiếng rít dài vang lên, âm thanh sắc lạnh lao xuyên qua tầng không khí nóng bức. Người dân xã An Khánh chỉ kịp ngẩng đầu khi nghe tiếng gió xé mạnh. Vài giây sau, mặt đất rung chuyển, một quả pháo phản lực PHN-21 của Trung Quốc rơi trúng khu vực dân cư của Việt Nam, tạo thành cuồng lửa lớn, thổi bay mái tôn và cửa kính. Khói trắng bốc thẳng lên trời, bụi đất tung mù, vỡ vụn theo từng đợt chấn động. Những tiếng hô hoán vọng từ đầu làng chạy xuyên qua con đường trắng nhựa đã bắt đầu nứt vỡ. Nhiều người chỉ kịp đứng chắn cho con trẻ trước khi luồng sóng xung kích ập tới. Trong vòng vài giây, 2 dãy nhà bị đánh sập hoàn toàn. Nắng chiều chiếu xuống những mảng tường đổ khiến cảnh tượng trở nên nghẹn lại. Khi lực lượng địa phương đang lao đến hỗ trợ, một tiếng rít khác lại vang lên từ xa. Quả đạn thứ hai rơi xuống cánh đồng cách đó vài trăm mét. Vào lúc 14 giờ 59 phút, mặt đất tiếp tục rung lên. Đàn bò chạy tán loạn, khói lại cuộn lên thành từng lớp dày. Không ai còn tin đây chỉ là một sự cố kỹ thuật như phía Trung Quốc từng tuyên bố trong các vụ bắn lệch trước đó. Tại chốt quan sát gần cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, binh sĩ Việt Nam lập tức chuyển sang trạng thái báo động. Các thiết bị quan sát ghi lại rõ ràng đường bay của 2 quả đạn. Chúng không hề lệch hướng tự nhiên. Chúng được phóng theo góc bắn có tính toán và chúng nhắm vào vùng dân cư cách biên giới chỉ hơn 1 cây số 4. Gió chiều vẫn thổi nhưng lớp khói trắng đã khiến bầu trời như bị nhuộm đục. Xe cứu thương lao trên tuyến đường đất dẫn vào thôn An Khánh. Tiếng động cơ hòa vào tiếng nứt vỡ của những mảnh gạch còn rơi từ mái nhà bị đánh bật. Các chiến sĩ dân quân khẩn trương kéo từng người ra khỏi đống đổ nát. Nhiều người bị thương nặng, áo dính đầy bụi và máu khô. Trẻ nhỏ được cõng đi trong tình trạng hoảng loạn. Trong lúc hỗn loạn diễn ra ở tuyến dân cư, tại một điểm quan sát cao hơn, thiết bị quang học ghi nhận đoàn cơ giới Trung Quốc bắt đầu dịch chuyển. Hơn 15 xe quân sự bọc thép di chuyển theo hướng Tây Bắc, lăn qua mặt đất khô nứt của Campuchia. Bánh xích tạo nên những luồng bụi dài. Trên nóc một số xe, ống phóng của pháo phản lực vẫn còn bốc khói. Không còn nghi ngờ gì nữa. Những tiếng nổ không phải sự nhầm lẫn. Đó là điểm khởi đầu cho một kế hoạch được chuẩn bị từ trước. 3 phút sau, hệ thống giám sát của Việt Nam ghi nhận tín hiệu lạ từ phía đội hình pháo PHL-21 đang chỉnh lại góc bắn. Đồng thời, một số xe radar dã chiến của Trung Quốc phát tín hiệu mạnh hơn bình thường. Đây là dấu hiệu cho thấy họ đang chuyển trạng thái toàn bộ cụm pháo sang mức sẵn sàng cao. Ở thôn An Khánh, mặt trời vẫn chiếu xuống lớp bụi mờ. Những vệt nắng vàng xuyên qua khói tạo thành khung cảnh vừa sáng vừa u ám. Người dân đứng nép vào nhau, ánh mắt dõi ra xa như muốn tìm câu trả lời cho những gì vừa xảy ra. Nhưng câu trả lời lúc này đã rõ. Đây là điểm nổ đầu tiên, và nó không dừng lại ở một vụ pháo kích lẻ. Nó là tín hiệu cho một ngày mà vùng biên Việt Nam sẽ bước vào thử thách lớn nhất kể từ nhiều năm trở lại đây. Từ 15 giờ cho đến hơn 16 giờ 30, hệ thống theo dõi ở tuyến Tây Nam ghi nhận sự thay đổi bất thường ở phía Campuchia. Sau 2 vụ pháo kích rơi vào An Khánh, đội hình Trung Quốc không dừng lại. Họ chuyển sang một bước triển khai lớn hơn, có tổ chức và có chủ đích rõ ràng. Trên màn hình bản đồ số hóa tại sở chỉ huy, những ký hiệu màu đỏ bắt đầu xuất hiện dày đặc. Từng biểu tượng đại diện cho một phương tiện, một khẩu pháo hay một xe radar. Tất cả cùng di chuyển theo 3 hướng. Cách di chuyển cho thấy không phải một cuộc tuần tra thông thường. Đây là một thế trận chủ động được thiết lập từ trước. Mũi thứ nhất mở rộng theo trục Bắc, men dọc theo vùng đất giáp với sông Hậu. Khoảng cách từ đội hình này đến địa phận Việt Nam chỉ hơn 30 cây số. Họ sử dụng đội cơ giới gồm xe bọc thép bánh lốp và vài xe thông tin dẫn đường. Đội hình không đông nhưng đóng vai trò khóa sườn, tạo sức ép từ xa. Mũi thứ hai mới là trọng tâm. Đây là hướng trung tâm đi dọc tuyến đê chính của Campuchia.
Từ UAV, Việt Nam xác định có 2 lữ đoàn cơ giới, tổng cộng hơn 60 xe chiến đấu đang tiến theo đội hình chữ U. Những chiếc xe tăng chủ lực đi giữa, hai bên là pháo tự hành PCL-181. Đằng sau là các xe chở đạn và nhiên liệu. Nhịp tiến của họ đều, không vội, nhưng mỗi phút trôi qua, đội hình lại áp sát thêm vài trăm mét. Mũi thứ 3 nằm ở hướng Nam, gần khu vực đường TC-03 của Campuchia. Hướng này chỉ cách biên giới Việt Nam 9 cây số. Đây là hướng dễ dẫn đến đột phá nhanh nhất. Trung Quốc đưa vào đây một cụm pháo phản lực tầm xa và nhiều xe radar dã chiến. Khi kết hợp cùng 2 mũi còn lại, họ tạo nên vòng cung lớn bao lấy toàn bộ vùng biên Việt Nam. Nhìn vào bản đồ, Đại tá Lê Quốc Dũng hiểu rằng các mũi tiến công không đơn thuần nhắm vào Campuchia. Hướng di chuyển của họ cố ý tạo ra vùng ép, dồn Việt Nam vào góc cảnh giác cao nhất. Chỉ cần một mệnh lệnh, đội cơ giới Trung Quốc có thể đổi hướng. Từ áp sát Campuchia, họ có thể quay sang áp sát Việt Nam trong thời gian rất ngắn. Ở tuyến dân cư, tiếng xe quân sự của Việt Nam nối nhau chạy về các điểm tập kết. Bộ đội biên phòng và dân quân địa phương dựng thêm các chốt tạm để giữ an toàn cho người dân. Những con đường đất bình thường chỉ có vài xe tải nhỏ. Bây giờ liên tục xuất hiện các xe chở đạn, xe thông tin và phương tiện cứu thương. Trên đầu UAV Việt Nam bay vòng theo từng khu vực. Hình ảnh truyền về rõ nét từng cụm bụi mà bánh xích Trung Quốc tạo ra. Các thiết bị radar của Việt Nam ghi nhận nhiều tín hiệu mạnh từ đối phương. Chúng cho thấy Trung Quốc đang bật hệ thống quét tầm gần, chuẩn bị tăng cường giám sát toàn bộ vùng giáp ranh. Tình hình xấu đi từng phút. Tuyến biên giới vốn yên ả nay trở thành khu vực có mật độ quân sự dày đặc. Mỗi đội hình của Trung Quốc đang tạo ra sức ép lên cả Campuchia lẫn Việt Nam. Họ không chỉ chiếm lợi thế về quân số, họ còn chiếm lợi thế về tầm bắn và tốc độ cơ động. Giữa những tiếng báo cáo liên tục, Đại tá Dũng biết rõ một điều. Khi 3 mũi của Trung Quốc đã hoàn chỉnh đội hình, không thể xem đây là động thái thu hồi tài sản hay gây sức ép đơn lẻ. Đây là thế trận mở đầu cho một chiến dịch quy mô lớn, và Việt Nam buộc phải chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất nếu đối phương tiến thêm một bước. Đến 17 giờ 5 phút, khi mặt trời bắt đầu hạ thấp, tổ UAV tầm cao của Việt Nam ghi nhận những hình ảnh đầu tiên cho thấy tình hình vượt xa khuôn khổ một cuộc điều động quân sự thông thường. Từ độ cao hơn 6.000 m, camera quang học và camera hồng ngoại của UAV đều ghi lại rõ hoạt động bất thường trong khu vực doanh trại Campuchia mà Trung Quốc chiếm quyền kiểm soát vài giờ trước đó. Trong sân căn cứ, ít nhất 3 xe chuyên dụng của Trung Quốc đang tiếp cận dàn phóng tên lửa TRK-09 mà Campuchia từng sở hữu. Đây là loại vũ khí chiến thuật tầm trung, tầm bắn gần 90 cây số, dùng để phòng thủ biên giới. Nhưng các binh sĩ Trung Quốc thao tác lại không giống một nhiệm vụ phòng vệ. Họ tháo bộ điều khiển gốc, rồi lắp vào đó một bộ chỉnh hướng màu đen, loại chuyên dụng cho tác chiến tấn công. UAV phóng to hình ảnh. Qua thuật toán nhận dạng, hệ thống xác định họ đang nâng góc phóng lên mức 38 độ, phù hợp với quỹ đạo bắn vượt địa hình để đánh vào mục tiêu xa. Các thiết bị đo địa chấn mà Việt Nam đặt gần vùng biên cũng ghi lại rung động nhỏ mỗi khi ốc hãm của bệ phóng được siết lại. Đây là dấu hiệu cho thấy dàn phóng chuẩn bị chuyển sang trạng thái chờ nhiệm vụ. Đại tá Lê Quốc Dũng xem lại toàn bộ chuỗi hình ảnh trên màn hình lớn. Ông lặng vài giây, rồi yêu cầu tổ phân tích tính toán lại toàn bộ các cung bắn có thể. Chỉ mất 3 phút, bản đồ số hóa hiển thị 3 quỹ đạo tấn công mà đối phương có thể sử dụng. Quỹ đạo thứ nhất hướng về vùng nông trại giáp biên. Quỹ đạo thứ hai hướng thẳng vào khu dân cư Vĩnh Phú. Quỹ đạo thứ ba, nguy hiểm nhất, có thể đánh sâu gần 20 cây số vào bên trong Việt Nam. Cách bố trí lực lượng trên mặt đất cũng cho thấy ý đồ chiến thuật. 27 xe cơ giới của Trung Quốc xếp thành dạng chữ L, mở thành 2 tầng bảo vệ cho dàn TRK-09. Phía sau là 6 xe chở đạn được che bằng lưới ngụy trang. Radar tầm gần tai 087 liên tục xoay chậm, quét từng góc nhỏ trong phạm vi bán kính 40 cây số. Tất cả tạo nên một tổ hợp tấn công mà chỉ những chiến dịch quy mô mới cần đến. UAV của Việt Nam chuyển sang chế độ quan sát hồng ngoại. Trong quang phổ đỏ, thân xe của Trung Quốc tỏa nhiệt rất mạnh. Điều đó chứng minh động cơ vừa được khởi động lại nhiều lần, chuẩn bị cho hoạt động cơ động nhanh. Các cảm biến đo nhiệt chỉ ra rằng, ở một số vị trí, kim loại trên dàn phóng đạt đến nhiệt độ cao bất thường. Thông thường, điều này chỉ xuất hiện khi vũ khí sắp bước vào trạng thái kích hoạt. Trinh sát mặt đất báo về rằng, toàn bộ trục đường dẫn vào doanh trại Campuchia đã bị Trung Quốc dựng rào tạm. Binh sĩ gác ở đó mang theo ống phóng cá nhân và kính nhìn xa. Lối vào vốn thuộc quyền quản lý của Campuchia, giờ trở thành vành đai an ninh do Trung Quốc thiết lập. Không một dấu hiệu nào cho thấy họ chuẩn bị rời đi hay giảm bớt cường độ triển khai. Bản đồ tác chiến của Việt Nam cập nhật liên tục. Những ký hiệu đỏ đại diện cho đội hình Trung Quốc càng lúc càng dày. Các chuyên gia phân tích nhanh chóng nhận ra họ đang thiết lập một mô hình áp chế hỏa lực 3 tầng.
Tầng 1 là pháo phản lực tầm xa PHL-21, tầng 2 là pháo tự hành PCL-181, tầng 3 là dàn tên lửa THK-09 của Campuchia, bị họ chiếm dụng. Việc chiếm và vận hành khí tài của Campuchia không phải hành động ngẫu hứng. Trung Quốc đang cố tạo ra hình ảnh rằng Campuchia là bên gây ra pháo kích, nhằm đẩy Việt Nam vào thế khó trong mắt quốc tế. Một khi loạt TRK-09 được phóng đi, rất khó xác định ngày ai thực sự ra lệnh. Điều đó tạo nên lớp ngụy trang chiến thuật, khiến tình hình trở nên rối rắm hơn nhiều. Đến thời điểm này, không còn nghi ngờ gì nữa, Trung Quốc không dừng ở mức đe dọa. Họ đang chuyển toàn bộ bố cục sang một chiến dịch tấn công có chủ đích. Và Việt Nam buộc phải chuẩn bị cho một đêm đầy biến động, nơi mọi hành động của đối phương đều có thể trở thành điểm khởi đầu cho một cuộc leo thang lớn hơn. Từ 19 giờ 48 phút đến hơn 22 giờ, diễn biến ở phía Campuchia chuyển từ căng thẳng sang nguy cấp. Những hình ảnh từ UAV Việt Nam cho thấy Trung Quốc không chỉ triển khai đội hình 3 mũi, họ đang mở rộng chiến trường bằng cách chiếm giữ các vị trí chiến lược mà Campuchia chưa kịp bảo vệ. Khu vực bị tấn công mạnh nhất là sân bay dã chiến Chitpat Amphoe 2, cách biên giới Việt Nam chỉ 26 cây số. Đây là sân bay mới xây, đường băng chưa hoàn thiện, nhưng chính vì chưa hoàn thiện nên hệ thống phòng vệ còn rất yếu. Lúc 20 giờ, pháo phản lực Trung Quốc bắt đầu nã vào các điểm gác. Đất đá bị xới tung, nhiều ụ cát vỡ nát như bị xé ra từng lớp. Trên mặt đất, lính Campuchia không trụ được lâu. Radar ghi lại cảnh họ rút khỏi khu vực trong hỗn loạn. Một số xe bán tải bị bỏ lại trên đường băng. Đèn pha vẫn sáng, chiếu le lói vào những dải bụi đang trùm lên mặt sân. Gần 3 trung đội Campuchia buộc phải rời khỏi vị trí, chạy sâu về các trại tạm phía sau. Chỉ trong chưa đầy 30 phút, Trung Quốc đổ quân vào sân bay. Mặt đất rung lên từng đợt khi các xe bọc thép và xe tăng chủ lực VT4A1 di chuyển qua. Bánh xích đè lên lớp đất mềm, khiến những rãnh sâu kéo dài đến tận cuối đường băng. Đèn chiến thuật trên nóc xe quét qua từng góc, ánh sáng trắng lạnh phản chiếu lên những mái tôn cong vênh, tạo nên khung cảnh như một chiến trường đã chuẩn bị sẵn. Từ không trung, UAV tiếp tục theo dõi từng chuyển động. Trung Quốc đưa vào sân bay đến 58 xe cơ giới. Bên cạnh đó là 6 tổ radar cảnh giới tầm trung. Tất cả đều bật nguồn và quét liên tục. Những vòng xoay của radar tạo thành vệt sáng đều đặn trên mặt đất. Mỗi vòng quét lại khiến bản đồ tác chiến phía Việt Nam xuất hiện thêm các điểm tín hiệu mạnh. Xa hơn, phía cuối sân bay, một hàng dài xe chở đạn được dựng thành tuyến bảo vệ. Xe nào cũng phủ lưới ngụy trang, nhưng lớp phủ quá mỏng nên camera hồng ngoại phát hiện được lượng nhiệt lớn từ bên trong. Điều này cho thấy các thùng đạn đã được xếp sẵn, chỉ chờ ra lệnh là có thể đưa vào dàn pháo hoặc bệ phóng. Một khu vực khác, gần góc tây bắc sân bay, Trung Quốc dựng lên kho nhiên liệu dã chiến. 6 bể chứa kim loại cỡ lớn được bơm đầy, mỗi bể cao gần bằng nóc xe tải. Tất cả đều là nhiên liệu dùng cho xe tăng và pháo tự hành. Khi quân số và phương tiện đổ về càng nhiều, tốc độ tiếp tế càng dồn dập, khiến khu vực này trở thành trái tim của cuộc tấn công. Nhìn vào cách Trung Quốc bố trí, Đại tá Lê Quốc Dũng hiểu rõ ý đồ. Việc chiếm sân bay không chỉ để thay thế vị trí phòng ngự của Campuchia, nó là bước then chốt để tạo bàn đạp cơ động. Từ sân bay này, xe tăng Trung Quốc có thể tiến thẳng về phía biên giới Việt Nam trong chưa đầy 18 phút. Pháo tự hành PCL-181 cũng có thể bắn vượt biên dễ dàng nhờ tầm bắn hơn 40 cây số. Những phân tích chiến thuật tiếp tục khiến bức tranh trở nên nặng nề. Nếu Trung Quốc triển khai máy bay không người lái tầm xa từ sân bay này, họ có thể giám sát toàn bộ tuyến biên Việt Nam chỉ trong một chuyến bay. Nếu họ dựng thêm hệ thống pháo phòng không, khả năng đánh chặn của Việt Nam tại khu vực này sẽ bị giảm đi rõ rệt. Trong phòng chỉ huy dã chiến, tiếng báo cáo dồn dập. Các sĩ quan nhìn vào bản đồ sáng xanh, nơi những ký hiệu đỏ của đối phương đang bao phủ gần trọn vùng giáp ranh. Không khí nặng lại theo từng cập nhật mới. Sân bay Chitpat Amphoe 2 đã trở thành căn cứ tiền phương thực thụ, và khi căn cứ ấy nằm dưới quyền kiểm soát của Trung Quốc, nguy cơ họ mở chiến dịch đánh sang Việt Nam chỉ còn là vấn đề thời gian. Cả vùng biên giới chìm trong bầu không khí dự báo bão lửa. Những gì diễn ra không còn là sức ép chính trị hay tranh chấp tài sản. Đây là bước chuẩn bị cho một chiến dịch quân sự lớn, mở rộng ra ngoài phạm vi Campuchia và hướng thẳng vào lãnh thổ Việt Nam. Và thời gian dành cho Việt Nam không còn nhiều nữa. 23 giờ 10 phút, trong căn lều chỉ huy dã chiến dựng sâu sau đồi cát, ánh sáng từ màn hình bản đồ phản chiếu lên khuôn mặt từng sĩ quan Việt Nam. Không khí nặng lại, từng tiếng bước chân cũng như bị kéo dài. Mùi thiết bị điện tử, mùi đất sau loạt pháo kích ban chiều, tất cả hòa thành một lớp áp lực vô hình. Đại tá Lê Quốc Dũng đứng trước bản tác chiến,
Ánh mắt ông hướng vào các biểu tượng màu đỏ đại diện cho khí tải Trung Quốc đang phủ kín sân bay Chiba Ampop 2. Ông giữ giọng trầm, từng chữ ngắt rõ, yêu cầu báo cáo mới nhất từ tổ trinh sát. Một sĩ quan trẻ bước lên, váy áo còn bám bụi. Anh trình bày từng thông số bằng giọng hơi run nhưng chắc chắn. Trung Quốc đã triển khai hơn 3 trung đội cơ giới quanh sân bay. Số lượng xe tăng VT-4A1 tăng lên. Kho nhiên liệu dã chiến đã được bơm đầy. Nhiệt lượng đo được từ radar Việt Nam cho thấy ít nhất 3 dàn pháo tự hành PCL-181 đang hoạt động liên tục. Khi sĩ quan ấy kết thúc báo cáo, căn phòng gần như nặng xuống vài giây. Không ai nói gì, nhưng ánh mắt họ đã thể hiện quá rõ sự cấp bách. Việt Nam không thể để đối phương giữ thế chủ động quá lâu. Đại tá Dũng gật nhẹ. Ông yêu cầu tổ phân tích hiển thị mô phỏng đường tiến quân của Trung Quốc nếu họ xuất phát từ sân bay Chiba Ampop 2. Trên bản đồ, các đường mũi tên màu đỏ lao thẳng về phía biên giới Việt Nam. Một đường trong số đó chỉ mất chưa đến 18 phút để áp sát tuyến phòng thủ then chốt. Một sĩ quan lớn tuổi hơn đưa ra nhận định. Ông nói giọng chắc, hơi khàn, rằng nếu không vô hiệu hóa kho nhiên liệu và hệ thống radar của đối phương, Việt Nam sẽ bị đặt vào thế bị động khi pháo và xe tăng Trung Quốc đồng loạt cơ động. Không khí trong lều càng thêm nặng. Những ánh mắt chuyển từ bản đồ sang đại tá Dũng như chờ đợi quyết định sẽ thay đổi toàn bộ thế trận. Đại tá Dũng nhìn từng người một rồi nói chậm, rành mạch. Việt Nam sẽ phải chuyển từ phòng thủ sang chủ động. Không thể chờ đến khi Trung Quốc nổ phát súng đầu tiên. Không thể để hàng nghìn người dân ở vùng biên bị đặt dưới tầm hỏa lực chỉ vì chậm một bước. Ông yêu cầu gọi đội đặc nhiệm số 9. Đây là lực lượng tinh nhuệ, vốn có kinh nghiệm luồn sâu và phá hủy mục tiêu trọng yếu. Những chiến sĩ của đội đặc nhiệm bước vào ít phút sau đó. Quân phục xanh rêu, dây đeo khóa chặt, ánh mắt thẳng. Không một ai tỏ ra dao động. Thiếu tá Minh, chỉ huy đội, đứng đầu hàng. Anh cúi chào theo điều lệnh. Gương mặt anh sạm nắng sau nhiều tháng huấn luyện liên tục, nhưng trong đôi mắt vẫn là sự tập trung khó tả. Đại tá Dũng trao cho anh tập tài liệu đã được đánh dấu. Nội dung là sơ đồ sân bay, vị trí radar, kho nhiên liệu và tuyến xe cơ giới của Trung Quốc. Thiếu tá Minh mở tài liệu, xem lướt qua vài giây rồi gật đầu. Anh không hỏi bất cứ điều gì thêm. Cả đội của anh cũng giữ tư thế nghiêm, sẵn sàng tiếp nhận nhiệm vụ mà họ biết rất rõ mức độ nguy hiểm. Bên ngoài lều, gió khuya thổi qua những tấm bạt, mang theo mùi đất khô và hơi nóng còn sót lại từ những luồng pháo ban chiều. Trong phòng họp, đại tá Dũng nói rõ kế hoạch. Đội đặc nhiệm sẽ lợi dụng tuyến kênh thoát nước phía Tây Nam để tiếp cận sân bay. Họ phải vô hiệu hóa kho nhiên liệu, phá radar, đồng thời phá hoại một phần xe cơ giới để cắt giảm khả năng cơ động nhanh. Khi ông nói đến từ vô hiệu hóa, ánh mắt của nhiều sĩ quan giàu kinh nghiệm lập tức hiểu ý. Đây không phải nhiệm vụ trinh sát, đây là nhiệm vụ phá hủy có chủ đích. Một sai sót nhỏ có thể khiến cả đội không còn đường rút. Nhưng không ai lùi bước. Họ biết rằng nếu không hành động ngay trong đêm, sáng hôm sau có thể là thời điểm Trung Quốc mở chiến dịch đánh thẳng sang Việt Nam. Và khi đó, cái giá phải trả sẽ lớn hơn rất nhiều. Thiếu tá Minh khép tập tài liệu, nhìn thẳng vào đại tá Dũng. Anh nói ngắn gọn rằng đội đặc nhiệm số 9 sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Giọng anh chắc, rõ, không một chút dao động. Đại tá Dũng gật đầu. Khoảnh khắc ấy đánh dấu bước chuyển từ phòng thủ sang phản ứng chủ động của Việt Nam. Và toàn bộ chiến trường Tây Nam sắp bước sang một nhịp mới. Nhịp mà chỉ những người thực sự sẵn sàng mới có thể đứng vững. 0 giờ 36 phút, rạng sáng ngày 9 tháng 3, đêm ở vùng biên tối đặc, chỉ còn ánh trăng mỏng phủ một lớp sáng yếu lên mặt nước kênh thoát cũ chạy song song biên giới. Đội đặc nhiệm số 9 bắt đầu tiếp cận theo đội hình 3 nhóm. Mỗi người khoác ba lô chuyên dụng, bên trong là các khối nổ định hướng và thiết bị gây nhiễu tần số. Tiếng giáp lê chạm nhẹ vào nhau vang thành những âm thanh khẽ như kim loại cọ sát, nhanh chóng bị nuốt vào bóng tối. Thiếu tá Minh dẫn đầu. Anh ra hiệu bằng những động tác tay ngắn gọn. Cả đội men theo bờ kênh, mặt đất khô nứt. Mỗi bước đi lại vang lên tiếng đá nhỏ lạo xạo dưới đế giày. Hơi thở họ đều và chậm, từng nhịp được điều hòa để giữ tối đa sự kín đáo. Phía xa, ánh đèn chiến thuật của Trung Quốc quét qua từng khoảng đất trống. Mỗi lần ánh sáng quét đến, cả đội nhanh chóng ép sát xuống lớp cỏ khô để tránh bị phát hiện. Đến 1 giờ 21 phút, đội đặc nhiệm tiến sát hàng rào sân bay Chiba Ampop 2. Khoảng cách còn chưa đến 200 mét. Từ đây, tiếng động cơ của xe cơ giới Trung Quốc vang xuống từng đợt, đều và nặng. Bánh xích xoay khiến mặt đất rung lắc nhẹ. Radar tầm trung đặt ở góc sân bay quét chậm. Mỗi vòng xoay lại, tạo nên tiếng rền nhỏ vọng xuống khu vực lối vào. Thiếu tá Minh đưa tay ra hiệu chia đội hình thành 3 mũi. Mũi A đi bên phải. Họ phải tiếp cận tổ radar và lắp thiết bị gây nhiễu, khiến radar mất độ chính xác trong vài phút.
Đó là quãng thời gian đủ để hai mũi còn lại thực hiện nhiệm vụ phá hủy mục tiêu chính. Mũi B di chuyển dọc theo dãy nước, tiến về khu vực kho nhiên liệu. Tại đây có 6 bể chứa kim loại khổng lồ, được bảo vệ bởi 2 chốt lính và một xe cơ giới. Nếu kho nhiên liệu bị phá hủy, toàn bộ hoạt động cơ động của Trung Quốc sẽ bị tê liệt. Mũi C vòng sang bãi xe phía Tây, nơi đó chứa nhiều xe tăng VT-4A1 cùng dãy xe chở đạn đang sẵn sàng hoạt động. Đặt khối nổ ở đúng vị trí sẽ khiến toàn bộ khu vực này tạm thời không thể sử dụng. Mũi A bắt đầu trước, 2 chiến sĩ bò sát mặt đất, từng động tác nhẹ đến mức không làm lay động lớp cỏ. Khi tới gần radar, họ dùng gương nhỏ để kiểm tra góc khuất. Một chiến sĩ gỡ thiết bị gây nhiễu khỏi túi, gắn vào đế anten. Một tiếng tách nhẹ vang lên. Họ rút nhanh vào điểm ẩn nấp. Chỉ vài phút sau, radar bắt đầu rung nhẹ, tín hiệu quét lệch đi. Mũi B tiến sát kho nhiên liệu. Tiếng bảo vệ Trung Quốc nói chuyện nhỏ vang ra từ chốt gác. Thiếu tá Minh cúi xuống rất thấp để hạn chế bóng cơ thể. Một chiến sĩ mang theo khối nổ định hướng trườn đến bể chứa lớn nhất. Anh gắn thiết bị vào điểm nối giữa 2 mép kim loại, kiểm tra lại dây dẫn rồi lùi về phía sau. Trong bóng tối, anh chỉ nghe tiếng thở đều của đồng đội, như nhịp đồng hồ đang đếm lùi. Mũi C không kém phần căng thẳng. Họ phải vượt qua khu vực nhiều ánh sáng nhất. Khi đèn chiến thuật của một xe cơ giới quét gần đến chân anh, một chiến sĩ lăn nhanh vào khe đất giữa 2 tấm bê tông. Tiếng đất khô va vào áo tạo âm nhỏ, nhưng đủ khiến cả đội nín thở vài giây. Khi ánh sáng đổi hướng, họ lại lao tiếp. Tới nơi, từng khối nổ nhỏ bằng nắm tay được gắn vào hốc động cơ của 2 chiếc xe tăng và một xe chở đạn. Đúng 1 giờ 37 phút, cả 3 mũi hoàn thành nhiệm vụ. Thiếu tá Minh ra tín hiệu rút lui. Cả đội lùi theo đường cũ, men sát bờ kênh. Tiếng nước chảy nhẹ hòa vào hơi thở nhanh dần của họ. Những bước chân khẩn trương nhưng vẫn chắc, không tạo tiếng động mạnh. Khi đã cách sân bay khoảng 700 mét, thiếu tá Minh ấn nút kích hoạt. Một tiếng nổ lớn xé toạc không gian. Bầu trời phía sân bay sáng bừng, cột lửa khổng lồ dựng lên, cao hàng trăm mét. Sau đó là chuỗi nổ dây chuyền từ dãy xe cơ giới và kho nhiên liệu. Khói đen cuộn thành từng lớp, trườn lên bầu trời như một đám mây khổng lồ bị kéo xuống. Trong ánh lửa đỏ, bóng lính Trung Quốc chạy tán loạn. Xe cơ giới nghiêng đổ, radar sập xuống. Những tiếng nổ tiếp nối nhau, tạo nên âm thanh dồn dập như búa nện vào mặt đất. Đội đặc nhiệm số 9 tiếp tục rút xa hơn. Họ không quay đầu lại. Họ biết nhiệm vụ đã hoàn thành. Sân bay mà Trung Quốc dựa vào suốt nhiều giờ qua, giờ chỉ còn là đống khói lớn giữa màn đêm. Và chính cú đánh này đã mở ra bước ngoặt lớn cho cả chiến trường Tây Nam. 2 giờ 12 phút, chưa đầy 1 giờ sau khi sân bay bị phá hủy, phía Trung Quốc lập tức đáp trả bằng loạt pháo phản lực bắn sang theo hướng đông bắc. Những vệt sáng dài rạch qua bầu trời, lao xuống với tốc độ cực cao. Hệ thống phòng không Việt Nam chỉ kịp phát hiện vài giây trước khi loạt đạn đầu tiên chạm đất. Khoảnh khắc nổ đầu tiên vang lên giữa khu dân cư Tân Lợi, mặt đất giật mạnh dưới chân người dân, tường nhà nứt toác, cửa kính vỡ vụn thành hàng nghìn mảnh bay ngang qua ánh đèn vàng hắt ra từ những ngôi nhà còn sáng. Trẻ nhỏ giật mình khóc thét, người lớn hoảng loạn chạy ra đường, ôm lấy người thân để tránh đống gạch đá đổ xuống. Một chiếc xe máy đổ nghiêng dưới lề đường, khói trắng bốc lên từ hố nổ sâu hơn 3 mét. Mùi đất cháy, mùi xi măng và kim loại hòa quyện tạo thành cảm giác nghẹn lại trong không khí. Dọc các ngõ nhỏ, người dân gào gọi nhau trong tiếng nổ dội về liên tục. Ở trạm phòng không Tiền Phương, các trắc thủ Việt Nam lao vào vị trí. Tiếng động cơ kích hoạt của bệ phóng Strela vang lên, đều và gấp. Tên lửa đánh chặn bay vút lên, để lại vệt sáng sắc như lưỡi dao xé bầu trời. Một quả pháo phản lực đối phương nổ tung trên cao, tạo thành quầng sáng đỏ, rồi rời thành từng mảnh lửa sang bên cánh đồng phía ngoài. Nhưng không phải quả nào cũng bị chặn. 2 đợt pháo tiếp theo xuyên qua tầng đánh chặn rồi rơi xuống sát khu dân cư. Mái nhà bật tung, khói mù cuộn lên phủ kín con đường chính. Người dân chạy trong trạng thái hoảng loạn cực độ. Một người đàn ông cõng mẹ già, mặt ông phủ đầy bụi đất. Ánh mắt ông đỏ lên khi nghe tiếng trẻ con gọi nhau phía sau. Đội cứu hộ địa phương lập tức có mặt. Tiếng loa phát thanh vang lên, yêu cầu dân chạy sang khu nhà cộng đồng. Một nhóm dân quân tự vệ khiêng cáng chạy theo con ngõ nhỏ. Một em bé mặt tái mét được đưa ra trước. Tiếng khóc nhỏ dần khi em được quấn chăn vào người. Những người khác cố tìm người thân giữa căn nhà vừa bị phá sập một phần. Tại sở chỉ huy dã chiến, Đại tá Lê Quốc Dũng theo dõi toàn bộ cảnh tượng qua camera UAV đang bay trên cao. Gương mặt ông căng lại, ánh mắt sắc hơn khi thấy các cột khói đen bốc lên ngay trong khu dân cư. Một sĩ quan báo cáo nhanh, 12 ngôi nhà hư hỏng nặng, nhiều người bị thương do sức ép vào mảnh kính. Các tuyến cứu hộ đang quá tải. Đại tá Dũng yêu cầu tăng quân đến hỗ trợ. Đồng thời, ông ra lệnh điều thêm 2 đơn vị phòng không tầm ngắn
áp sát hơn vào khu dân cư để tạo thành lớp đánh chặn dày hơn. Lệnh vừa truyền đi, tiếng phóng của pháo phòng không Việt Nam lại vang lên, nối tiếp thành chuỗi. Ở gần khu vực nông trại, một quả pháo rơi lệch, tạo ra vụ nổ nhỏ bên cánh đồng. Đất đá văng lên như cơn lốc. Người dân đang chạy qua đường phải cúi thấp để tránh mảnh vụn. Một chiến sĩ trẻ lao đến bế một em nhỏ khỏi vũng đất lầy. Anh chạy thẳng về phía điểm tập trung, hơi thở dồn dập nhưng bước chân vẫn chắc. Những âm thanh của chiến tranh, tiếng nổ, tiếng dân gọi nhau, tiếng gió thổi qua những mảng tôn bị xé rách, tất cả hòa thành một cảnh tượng khiến bất cứ ai chứng kiến cũng không thể quên. Và giữa khung cảnh ấy, các đơn vị Việt Nam vẫn cố gắng giữ vững hai nhiệm vụ. Một là bảo vệ dân, hai là khóa chặt toàn bộ hướng pháo đối phương để tránh thêm thương vong. Trong khoảnh khắc đó, điều ai cũng hiểu rõ hơn bao giờ hết là chiến tranh không chỉ nằm trên bản đồ hay những đường mô phỏng tác chiến. Nó hiện diện ngay trong từng căn nhà, từng con ngõ, từng gia đình đang chạy tìm nhau giữa biển lửa đang loang ra từng phút. 3 giờ 45 phút. Trong khi lực lượng Việt Nam vẫn đang cứu dân và khóa chặt các hướng pháo, khủng hoảng ở Tây Nam bất ngờ vượt khỏi phạm vi chiến trường. Những hình ảnh UAV về vụ nổ trong khu dân cư Tân Lợi được gửi qua đường ngoại giao khẩn. Chỉ vài chục phút sau, phản ứng quốc tế xuất hiện theo từng lớp, dày và mạnh như sóng tràn vào bờ. Lớp sóng đầu tiên đến từ các hãng thông tấn lớn. Reuters, AP, Kyodo và nhiều kênh truyền hình châu Âu đồng loạt công bố rằng khu dân cư Việt Nam bị pháo phản lực tấn công từ hướng lực lượng Trung Quốc đang chiếm đóng trên đất Campuchia. Họ chiếu các khung hình pháo rơi, cột khói, cảnh dân chạy loạn. Mỗi khung hình lan đi rất nhanh, khiến tình hình nóng lên toàn cầu. Lớp sóng thứ hai đến từ các nước láng giềng, Thái Lan, Lào và Indonesia, đưa ra thông cáo kêu gọi kiềm chế, dù ngôn từ ngoại giao được lựa chọn cẩn trọng, sắc thái chung vẫn thể hiện sự lo ngại rõ rệt. Nhiều quốc gia cảnh báo rằng mọi hành động quân sự vượt ra khỏi biên giới Campuchia sẽ là mối nguy cho toàn bộ khu vực Đông Nam Á. Lớp sóng thứ ba xuất phát từ các cường quốc. Nhật Bản tổ chức họp báo lúc rạng sáng theo giờ Tokyo, khẳng định việc pháo kích vào dân thường là hành động không thể chấp nhận. Pháp lên án mạnh mẽ, yêu cầu mở điều tra quốc tế. Ấn Độ cảnh báo Trung Quốc phải tôn trọng nguyên tắc toàn vẹn lãnh thổ của các nước trong khu vực. Từng tuyên bố, từng lời kêu gọi, từng văn bản ngoại giao được công bố như những mũi nhọn hướng thẳng về Bắc Kinh. Lớp sóng thứ tư gây chấn động lớn nhất. Tại Moscow, Bộ Ngoại giao Nga đưa ra lập trường cứng rắn. Họ khẳng định Việt Nam có quyền bảo vệ chủ quyền và an toàn của dân mình bằng mọi giá. Đại diện Nga nói rõ rằng nếu Trung Quốc tiếp tục mở rộng xung đột hoặc tấn công sang lãnh thổ Việt Nam, Nga sẽ không đứng ngoài. Tuyên bố này như một tia lửa quét qua toàn bộ bàn cờ chính trị. Truyền thông quốc tế lập tức gọi đây là sự thay đổi cán cân khu vực. Trong khi các quốc gia khác còn đang thảo luận, Campuchia cũng đưa ra thông báo. Chính phủ Campuchia yêu cầu hỗ trợ từ Việt Nam để tái kiểm soát khu vực quanh kênh đảo Phú Nam. Họ cũng đề nghị thỏa thuận kinh tế mới, cho phép Việt Nam quản lý nhiều phần đất trong thời hạn dài để phục vụ tái thiết hạ tầng bị phá hỏng. Đây là bước đi thể hiện sự tuyệt vọng, nhưng đồng thời cũng cho thấy Campuchia muốn thoát khỏi sức ép của Trung Quốc bằng cách dựa vào Việt Nam. Sức ép ngoại giao dồn lên Trung Quốc tăng lên theo từng phút, nhưng Bắc Kinh vẫn không đưa ra lời giải thích, không có phủ nhận, không có xin lỗi, không có dấu hiệu muốn giảm quân. Họ chỉ duy trì mật độ binh lực dày đặc trên phần đất Campuchia, dùng sự lặng tiếng để che giấu sự toan tính mới. Trong phòng chỉ huy, thông tin quốc tế được truyền liên tục. Các sĩ quan Việt Nam hiểu rất rõ ý nghĩa của những phản ứng này. Cuộc xung đột Tây Nam giờ không còn là vấn đề giữa ba nước Việt Nam, Campuchia và Trung Quốc. Nó đang bước sang giai đoạn mà mỗi động thái sai lầm có thể khiến khu vực bị cuốn vào vòng xoáy lớn hơn. Và Trung Quốc, dù chưa nổ thêm phát súng nào, đã bị đẩy vào một góc trên bàn cờ. Một góc mà bất cứ hành động tiếp theo của họ, dù nhỏ đến đâu, cũng sẽ đối diện với ánh nhìn của cả thế giới. 4 giờ 58 phút, trời chưa sáng hẳn. Ánh sáng mờ của buổi rạng đông trải một lớp nhạt lên những thung lũng ven biên, nơi chiến tuyến của Việt Nam và Trung Quốc vẫn đối mặt nhau trong khoảng cách chỉ vài trăm mét. Không có tiếng pháo, không có đoàn xe cơ giới gầm rú, chỉ có tiếng gió lùa qua cỏ và tiếng anten radar xoay chậm, hòa vào nhau thành một âm thanh đều đặn khó tả. Nhưng bức tranh ấy không mang lại sự nhẹ nhõm. Nó giống một tấm vải được kéo căng đến giới hạn, chỉ cần một lực nhỏ nữa là có thể rách toạc. Đại tá Lê Quốc Dũng đứng trên điểm cao quan sát, ống nhòm đặt sát mắt. Trước mặt ông là những dãy xe tăng Trung Quốc vẫn neo tại vị trí, không tiến nhưng cũng không lùi. Binh sĩ của họ đứng thành từng cụm nhỏ, súng sẵn sàng. Lá cờ đỏ sao vàng của Việt Nam, phía ngược lại phấp phới dưới gió lạnh buổi sớm, tạo nên hai mảng màu đối nghịch giữa vùng đất vốn yên ắng này. Một sĩ quan trẻ bước đến, báo cáo bằng giọng trầm,
Tất cả các đơn vị đã thay ca, phòng không vẫn giữ trạng thái cảnh giác cao nhất. Người dân bị ảnh hưởng ở Tân Lợi đã được sơ tán sang khu an toàn. Công tác cứu hộ tiếp tục suốt đêm. Nhưng ai cũng cố giữ tinh thần vì biết chiến sự có thể bùng lên chỉ trong một nhịp thở. Đại tá Dũng gật đầu. Ông hiểu rõ những gì đang đè lên vai từng người lính. Không ai muốn chiến tranh mở rộng, nhưng không ai dám hạ cảnh giới. Giữa hai tuyến quân, cả một vùng đất trở nên đặc quánh bởi sự nén lại của hàng nghìn ánh nhìn, hàng nghìn quyết định đang được cân nhắc từng phút. Xa hơn về phía Tây, quân Campuchia cũng đã tập kết lại lực lượng sau đêm bỏ vị trí. Dù yếu hơn nhiều, họ vẫn cố dựng tuyến phòng thủ tạm, phối hợp với Việt Nam để đề phòng tình huống xấu nhất. Những lá cờ của Campuchia bay thấp bên cạnh những xe bán tải cũ kỹ, đối lập với dàn cơ giới khổng lồ mà Trung Quốc đã đưa sang. Trên bầu trời, UAV trinh sát của Việt Nam tiếp tục quét từng cụm binh lực. Tất cả đều cho cùng một kết luận. Trung Quốc không giảm quân, không rút khí tài, không đưa ra dấu hiệu xuống thang. Sự lặng tiếng của họ giống như một khoảng tối kéo dài giữa cơn bão chưa ập đến. Trong phòng chỉ huy dã chiến, các sĩ quan xem lại từng luồng dữ liệu quốc tế. Nga đã tuyên bố rõ lập trường. Nhiều nước lên án pháo kích và dân thường. Campuchia chính thức yêu cầu hỗ trợ từ Việt Nam để giành lại phần đất bị chiếm. Với từng lớp áp lực ấy, Việt Nam phải giữ vững hai điều. Một là sự tỉnh táo trong từng bước đi. Hai là sự kiên định, không để đất nước bị cuốn vào một cuộc chiến mà kẻ khác muốn áp đặt. Gần 5 giờ 30 phút, mặt trời bắt đầu nhô lên, nhuộm bầu trời thành màu cam nhạt. Ánh sáng ấy chiếu xuống những công sự, những rãnh đất, những mái nhà bị phá hủy của Tân Lợi. Cảnh tượng như đang nhắc nhở rằng chiến tranh, dù chưa bùng nổ toàn diện, đã để lại dấu vết rõ ràng lên đất và người. Đại tá Dũng nắm chặt ống nhòm. Ông thở dài một nhịp ngắn, không phải vì mệt, mà vì hiểu rằng mọi thứ vẫn còn ở phía trước. Một đêm dài đã qua, nhưng ngày mới chưa chắc sẽ yên bình. Và trên chiến tuyến ấy, giữa vùng biên còn đầy khói và mùi đất cháy, tất cả đều chuẩn bị tinh thần cho khoảnh khắc lịch sử có thể ập đến bất kỳ lúc nào. Một khoảnh khắc không ai mong muốn, nhưng ai cũng sẵn sàng đối mặt. Như vậy, bạn đã cùng tôi đi qua một trong những thời khắc căng thẳng nhất ở vùng biên Tây Nam. Những tiếng nổ, những cột khói, những gương mặt người dân chạy khỏi nhà trong đêm. Tất cả cho thấy, chiến tranh không chỉ nằm trên bản đồ, mà nằm trong từng hơi thở của người lính và từng nhịp tim của người dân. Dù kịch bản chỉ mang tính mô phỏng, nhưng tinh thần bảo vệ đất nước của người Việt Nam thì luôn thật, luôn rõ ràng, luôn đứng vững trước mọi sức ép. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này cuốn hút và muốn tôi tiếp tục làm thêm những tập tiếp theo, hãy để lại một lượt thích và một bình luận phía dưới. Bạn muốn tôi khai thác hướng nào nữa, hay muốn mô phỏng trận đánh nào khác, cứ nói. Mỗi phản hồi của bạn đều là động lực để tôi kể tiếp những câu chuyện quân sự gay cấn và đầy cảm xúc. Hẹn gặp lại bạn trong video sau.